the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. 南无萨伦陀世界多耶阿拉合利三藐三菩提耶。南无达嘎塔多呀达呀阿拉哈đề tam miệu tam bồ đà tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I've come to receive and maintain it within my sight and hearing. I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jian an zao yu wo jin jian wen de xiao ju yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable YongHua, Venerable novices, and all good no advisors, Emitofuo. 诸佛菩萨六祖师父上人各位上美各位上知识Emitofuo. Chư Phật Bồ Tát kính thưa lục tổ kính thưa thượng thế hóa, quý thầy và quý thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 16th of March 2014. We're in Rosemead, California to continue the discussion of the Vajra Sutra. You should be on slide 713. Okay, Sutra text. The title is The Dharma Body Has No Marks. Shubhuti, what do you think? Can one contemplate the Tathagata by means of the 32 marks? Shubhuti said, so it is, Well-honored one. One can contemplate the Tathagata by means of the 32 marks. Shubhuti yu yi yun he, 可以32相观如来不？Shubhuti言如是以32相观如来. Tu Bồ Đề ông ra sao có thể dùng 32 tướng mà quán Như Lai không? Tu Bồ Đề thưa như thế lấy 32 tướng quán Như Lai. There's an extra well-honored one here in the English text which is incorrect. Okay, I'm going to delete it. It's improper. They're adding more than when you translate, you want to make sure it's as accurate as possible. You don't add things because these texts are sacred. Cái tiếng Anh nó có thêm một cái chữ Đức Thế Tôn mà thầy bỏ rồi, tại vì lúc mình dịch mình phải phiên dịch, nó phải rất là chính xác. Đây những cái lời dài, những cái kinh điển mình không thêm không bớt được. When you translate, you want to make sure you don't add or subtract anything at all. That's very important. The text here we're trying to get to the end of this Vajra Sutra. We still have another 100 slides to go. It's towards the second half of the Vajra Sutra. Đây là cái phần thứ nhì của Kinh Kim Cang dạy cho Bồ Tát. This is the Dharma directed at reducing the attachments of the Bodhisattvas. Ngay Bồ Tát nữa cũng có rất nhiều chấp trước. Thành Đức Phật phải dạy họ cái phương pháp. Đức Phật biết những loại chấp trước Bồ Tát là gì, Thành phải dạy cho họ để gạt những cái chấp trước đó. Okay? So, before we get started, let me remind you that I left home life about 20 years ago. And
by the time I left, became a Shami, with 3 months later, my master died. Thầy xuất gia cách đây 20 năm. Thì xuất gia được Hòa Thượng tuyên hóa cho xuất gia 3 tháng sau thì Ngài viên tịch. And the training program that I went through is most interesting. Thì qua cái chương trình huấn luyện sa di của Phạm Bạch Thành nó rất là hay. I stayed there for about 4.5 years. Ở đó tu 4 năm rưỡi, làm sa di 4 năm rưỡi mới bỏ chùa đi. And then I left the temple. And I remember that I enjoyed the lecture. You know, we didn't have the live lectures. Lúc mà hồi tu đó không có người giảng đâu. We used to listen every day to the tape lectures of Master YongHua. Hồi đó là nghe cái băng của Ngài Tuyên Hóa mỗi đêm. Okay, every single day we listened to an hour and a half's worth of the tape lecture, and they would translate to English when possible. They only have Chinese and English. Okay, hồi đó chỉ có dịch tiếng Hoa ra tiếng Hoa ra tiếng Anh thôi, không có tiếng Việt. And it was very enjoyable, in particular when I listened to the Flower Adornment Sutra. Hồi đó mà thầy rất là thích nghe những cái băng rất thích nghe, nhất là nghe cái băng Kinh Hoa Nghiêm. There's something about the way he lectured that is so fascinating, so captivating. Kinh Hoa Nghiêm thầy nghe lạ lắm, nghe càng thích. The more you listen to it, the more it's even more fascinating than the soap operas. Còn hay hơn là quay cine mà quay TV mà bên người Mỹ nó có mấy cái soap opera, cái gì biết không? Kim Điền có biết soap opera không? The soap operas run from noon, I think, to 2 p.m. You have a lot of choices, and they're very good ones. And the nice thing about soap operas, I don't know about you, I watched them for some time because at once I was sick for a week. I was bedridden for a week. So what did I do? I watched soap operas. Tại sao thầy nói cái soap opera? Tại hồi trước còn tài gia đó, lâu rồi đó. Thì có lần đó bị bệnh 1 tuần, nằm liệt giường 1 tuần đó. Thành không có chuyện làm, bật TV ra coi. Thầy coi mấy cái soap opera. And you know, the first 2-3 days you don't get it. It's still so confusing. But around the 4th day or so on, it gets interesting. You look forward to the next day. Okay. 3-4 ngày đầu thì không hiểu gì hết đó. Để 4 ngày thứ 4 rồi á, thì tự nhiên hiểu cái câu chuyện rồi. Thì bước đầu mình thích, mình muốn ngày hôm sau mình muốn được quay tiếp. It's the same feeling I had when I listened to the Flower Adornment Sutra lectures, tape lectures of Master YongHua. It's amazing, you know, that no one explained anything to us. We just listen, and then when time is up, we get up and go to work, do something else. Okay? And during those times, I was craving to ask people questions. Hồi đó nghe kinh giảng hay thiệt á, nhưng đều cả 4 năm trời thắc mắc. Mình có những cái thắc mắc, những cái tìm tòi, những cái tò mò, mà không biết hỏi ai nữa. And I couldn't ask anyone. And when there is a chance to ask anyone any questions, hồi đó mà nếu như có cơ hội hỏi đó, when they reserve about, if there's sometimes there a great master would come over and lecture for us. He would lecture, prepare from his, go from his prepared lectures, and at the end of the session, give us 10 minutes to ask questions. You translate into 2 languages, another language, that means 5 minutes worth of questions. Hồi đó có ông đại đệ tử đó, ông tới giảng kinh đó, thì giảng xong á, thì ông có giảng kinh á, thì giảng xong tới để dành cái 10 phút cuối cùng để cho hỏi. Tôi nói cách khác là có được 5 phút thôi, tại phải dịch ra nữa. Okay. So, but let me tell you how grateful I am to be able to listen to all the tape lectures. Hồi đó, bây giờ thầy nhìn lại cái quá khứ đó, cái quá trình 4 năm rưỡi đó, mà ngồi nghe, ngày nào cũng nghe kinh đó. I realized how
fortunate I was to be able to listen to the good word, as the Catholics or Christians say it. Am I correct, huh? You go, the Christians, don't you guys go to the church on Sundays, dress up to listen to the good word? I think it's such a wonderful, wonderful tradition. Thành ra thầy nhớ lại, mình thấy là nhờ nghe 4 năm rưỡi của kinh đó, ngày nào cũng nghe đó, cái phước báo nó lớn không thể tưởng, hay không thể tưởng được. Mình có những cái chánh kiến mà bây giờ mình mới hiểu, mình hiểu cái giá trị. I realized how fortunate I was to be able to listen to the good word. Như người Công giáo, tôi nói tới chùa, tới nhà thờ sáng Chủ nhật để mà đi nhà thờ để mà nghe cái lời thánh, lời tốt. Okay? That's so important. They come to Christians, Catholics. Don't you go to church for about an hour on the Sundays and listen to the good word for maybe about 20 minutes? The rest is liturgy, right? Am I correct? Yeah, that's how I figure. I never been to one. Thì nếu người Công giáo, tôi vào nhà thờ, người ta một ngày Chủ nhật á, là một ngày tới nhà thờ, xong rồi nghe cái lời giảng 20 phút, còn lại là làm lễ, okay, ca hát này nọ, làm lễ, okay. Như vậy họ cũng bỏ vác cái xác tới chùa nhà thờ mỗi tuần. So they would drive, you know, and I thought about how devoted the Christians are, the Catholics are, in that they would dress up, get up early on Sunday morning, get dressed, put on their best clothes, and go to church and listen to the good word. It's such a wonderful, wonderful tradition. Thầy nhớ thấy là cái truyền thống người Công giáo rất là hay. Okay, it's important to listen to the good word. Tại mình phải cần nghe những cái lời thánh, lời dạy đúng. Okay. And I listened to the good words every day for 4.5 years. Cái may mắn của thầy được nghe những cái lời dạy của một cái vị bậc thánh nhân là 4 năm rưỡi mỗi ngày. I used to be able to listen to the sagely teachings for every single day, for an hour and a half at least every day. That is incredible. Thành ra thầy biết cái giá trị của cái lời dạy mà mình có thể nghe được. And today, I don't think there's any live lectures of Vajra Sutra at all. Hiện bây giờ không có rất ít chỗ mà giảng về kinh Kim Cang. Never mind the Vajra Sutra. Unfortunately, there aren't many live lectures of Mahayana Sutras at all. Sự thật là như vậy nè. Ít có chỗ nào, ít có cái chùa chiền nào mà giảng về kinh điển Đại Thừa. Okay? And if you don't listen to good words, okay, you miss out so much on the proper perspectives on life. Tại vì nghe những cái lời mà thánh nhân dạy đó giúp chúng ta sửa đổi những cái sai lầm về cái tư tưởng. Okay? We need to listen to the proper principles, okay, in order to guide our lives to go in the right direction. Cái lời thánh nhân dạy để giúp chúng ta đi đúng, chọn đúng con đường. Okay, and that's why it's important. I think in the past the Chinese, if they're taught, the Buddhist disciples were taught, wherever there is the sutra being explained, you go there. You bring the sutra book, because back then there's no sutras, because it's so very expensive. You have your own sutra, you bring it to the temple. The temple cannot afford to give you a sutra even. Hồi xưa đó, quý vị biết không? Những bên người Trung Hoa đó, những cái khi mà chỗ nào nghe có giảng kinh đó, là mỗi người Phật tử ta đem cái kinh của họ tới chùa
lật kinh đó mà nghe. Okay, tại sao hồi đó kinh điển rất là đắt tiền, không ai cũng có kinh được đâu, thành chùa không đủ tiền, nhiều khi mà không đủ tiền để mà in kinh cho quý vị, chép kinh là cho quý vị coi nữa, thành ra rất là hiếm, ít người biết chép nữa. Very few people were able to even copy sutra. This one. Okay, so people would come to the temple, bring their own sutras, and it's sort of like expected of you. That's sort of the norm. Thank you very much. Okay, and that's what you're supposed to be doing. Okay, and it degenerated from there. And a few people come to the temple, and they don't listen to the Mahayana Sutras anymore. Từ từ theo cái thời gian, ít ai tới chùa, ít ai nghe giảng kinh nữa. And I hope that it will change. That people would appreciate the Mahayana lectures if they want the Mahayana to proliferate and prosper in this country or in whichever part of the world. Bất cứ chỗ nào mà quý vị muốn có cái Phật pháp tồn tại, nó hưng thịnh, thì phải có người giảng kinh và phải có chịu khó tới nghe người giảng kinh. Okay, so I know many of you take it for granted, but you know, I don't think you can find lectures in Mahayana anymore in Southern California, let alone Northern California. Yeah. Nên quý vị biết không, dưới Nam Cali này, thầy biết là rất ít chùa mà giảng kinh. People may have Dharma talks, but they don't lecture in sutras. Những người nói mấy thầy mấy cô nói pháp thì có, mà giảng kinh thì rất ít. Am I correct? Isn't that true? Yes, sir. I've never heard of any sutra lectures anywhere ever except here. Never heard of it. Never seen it advertised. Nobody's ever mentioned it to me. Well, the monks and nuns usually speak Dharma. They have Dharma talks, but they don't explain sutras. Đại khái mấy thầy mấy cô nói pháp nhưng đều không ít giảng kinh. It's quite common both in Chinese temples, Vietnamese, you name it, Sri Lankans and so on. They don't explain sutras. And you know, we need to explain sutras because sutras are the teachings of the Buddha. That's what you want to listen to. Mình phải cần nghe kinh là tại vì kinh là những lời Phật dạy. Okay? When you listen to sutras, you're listening to the wisest teachings there is. Nghe Phật dạy là nghe những cái lời mà có trí huệ nhất mà quý vị có thể nghe được. That's how important it is. That's how wonderful it is. Okay? And to me, it's sad that people, the monks and nuns don't teach their disciples that anymore. Okay? Cái đó là cái mà thầy thấy rất đáng tiếc là mấy thầy mấy cô thời buổi này đó, không có dạy Phật tử như vậy nữa. Okay? The reason probably because they don't encourage it because it's not available. Because they encourage it, then they're going to ask, why don't you lecture, Master? Okay? All right. So here it is. We are in a section where the Buddha tells Subhuti about 32 marks. Đây cái phần này là Phật đang dạy với Ngài Tu Bồ Đề là về cái 32 tướng của Đức Phật. You see, the Buddha has 32 marks of a great man. All Buddhas have 32 distinctive characteristics. Mỗi cái vị Phật hiện ra trong thế gian này đều có 32 cái tướng rất là của người đại tướng, của đại nhân. This is for great men, for superior men. Okay? And that's why it turns out that this is the 32 hallmarks that are so wonderful that makes the Buddha so
so admired and make people respect and like him so much. Okay, là những hào tướng đó làm cho Đức Phật, nhiều người thán phục Đức Phật. Okay, in general, you have the hallmarks are the results of the virtues. Những cái hào tướng đó, những cái tướng đó, ba hai tướng đó, đại tướng đó, đại nhân tướng đó, là cái kết quả của cái đức của một con người. So you see, I've been looking into physiognomy recently. Thầy bắt đầu đọc mấy sách qua tướng tí. And I began to learn about, people's facial features, some people's face are round, thầy học mấy cái tướng của mỗi người. Anh có những cái tướng nó tròn, không sao? Okay? Or some people are angular, triangle, nhiều cái tướng thì mặt hình tam giác, okay, and so on. And each particular facial features denotes the nature of such a person. Một cái tướng đó, cái mặt tướng đó là cái nó phản ánh lại cái bản tính của con người. Okay, so it's rather interesting. It's not meant to be fixed. Cái đó không phải là nó nhất định. Because if you cultivate, your facial features change. Tại vì cái vị tu, cái mặt nó sẽ đổi. I keep on reminding you, telling people quite often that Master YongHua, it used to be triangular. Cái hàng như thì kể chuyện nhiều lần 7 năm trời thầy dạy đó, thì nói là trong hình thầy coi lúc còn trẻ, ngài Tiên Hóa cái đầu ngài là vuông, hình tam giác như vậy này. Initially his face is triangular like this. Okay, that's a face of the face of huh? Intellectual. I'm sorry? Intellectual. Intellectual, like to use the brains a lot. Yeah. Okay, but from a 5-element perspective, that is a face of wood. Okay, anyway, and so the face is like this. The face is long and triangular like this. Lúc đầu cái nét mặt ngài Tiên Hóa lúc đầu mới lúc còn trẻ, lúc có mấy tuổi, when he was in his 20s. Okay, young and very very gung ho. His face is triangular like this. Okay, and later after he became an arhat, sau khi mà tu mà thành a la hán rồi, okay, his face became what? Like right now. Look at his face, right here. That's how his face changed. Rồi sau khi mà ngài thành a la hán rồi, thì cái mặt ngài nó đổi ngay lập tức. Okay? Yeah, it's more angular. It's squarish or rectangular. Okay? So, you see, the bone structure reflects your nature and the nature of your blessing. Cái nét mặt á, nó phản ánh lại cái phước báo của quý vị. Cái bản tính và cái phước báo của quý vị. Isn't that cool? See, so the face changes. Cái xương mình nó đổi. Okay? Your nature will change as your nature evolves. Your bone structure changes. Thành lúc mà cái bản tính quý vị mà nó biến đổi, thì cái xương quý vị cũng sẽ biến đổi, cái thịt quý vị sẽ biến đổi. Not only your bones, but also your muscles and your skin as well. Isn't that fascinating? Okay, so that's why this section is interesting to me, because the 32 hallmarks, the 32 marks of the Buddha, of the great man. And I started paying attention to people's facial features. And bây giờ thầy bắt đầu ý tới khuôn mặt mỗi người. I see round faces, I see, I'm not going to tell you what your nature is. Thầy cũng nói cái gì cái bản tính cái gì đâu.
I hold it, I keep it for myself. Okay. Anyway, there is we on slide 716, tấm 716. Speaking of distinguished people, not only it's not about facial features, it's about your behavior. The facial features actually is in parallel to the way you behave, your thinking, your value system. Thành quý vị biết không, cái bản tướng đó, cái tướng đó, cái sắc tướng đó, nó tương ưng với là cái thái độ quý vị. Okay, your attitude. Okay, so there's Confucius was sightseeing at Mount Hai. Okay, and he saw a man strolling around, wearing sheepskin, using rope as a belt, and strumming his Chinese guitar and singing aloud. Okay, thì kể chuyện ngài Khổng Tử có đang đi du ngoạn ở nơi cái núi Thái Sơn đó, thì gặp một cái người đi bộ, người đang đi bộ, thì mặc áo cừu, dùng dây làm nịt và gảy cái đàn cầm, hát nghêu ngao. So Confucius is very curious. He says, "Venerable sir, why are you so happy?" You see how polite Confucius is. Ngài Khổng Tử rất là lịch sự hỏi, bạch ngài, tại sao ngài sung sướng vậy, ngài vui vẻ vậy? The man says, heavens gave birth to the species among which mankind is the loftiest, and I'm a man. That makes me happy. Therefore, that makes me happy. Ông trả lời đó là cõi trời đó sinh ra vạn vật, mà trong đó loài người là cao thượng nhất, mà tôi là đàn ông thì đừng làm bởi vậy tôi phải sung sướng. Okay. Among mankind, men are superior to women, and I'm a man. And that's another reason to make me happy. Thì thứ nhì, come on, Vicky, control yourself. Rồi ông nói tiếp nữa, hơn nữa, trong cái nhân loại đó, đàn ông hơn đàn bà, mà tôi là đàn ông. Thành ra tôi có hai lý do nữa. Lý do thứ nhì để mà sung sướng nữa. Okay? And among the men, there are those who are blind or sickly or die young, and yet have my full capacities, in good health, and I am 94 years old. Hơn nữa, trong những cái loài người, trong những đàn ông á, thì có những người mù lòa, có những người bình hoàng, có những người chết yểu, mà tôi á, là có đầy đủ những cái lục căn và khỏe mạnh, và hiện giờ sống đến 94 tuổi rồi. Thì như vậy là cái lý do thứ ba để tôi sung sướng. And that's the third reason that makes me happy. He says, poverty is a lack of possession, or lack of possession is a fact of life. Death is the inevitable end of life. As I accord with life, and I'm not afraid of death, then what is there to worry or be sad about? Ông mới nói tiếp, cái nghèo á, là cái thực tế của cuộc đời. Cái chết á, là không có thể tránh được. Okay. Bây giờ tôi chỉ thuận với cuộc sống, mà tôi không sợ với cái chết, thì cái gì đâu mà buồn, mới có gì phải lo. So Confucius said, right you are. You know how to be at ease and enjoy life. Khổng Tử mới nói, ngài đúng quá, hay quá. Ông thực sự là biết tự tại và biết hạnh phúc. So happiness is to know contentment. Bởi vậy hạnh phúc là biết tri túc. Any questions? Yes, Vicky, comment. You were shaking your head 3 times. No comment?
Anna. Anyone, any women? Yes, I have a question. Yes. Why do throughout history Of the Chinese, they're so repressing women and I thought you never ask. That's called according with life. Có câu hỏi tại sao trong cái lịch sử người Hoa, văn hóa người Hoa, tại sao trọng nam mà khinh nữ? It's called 重男轻女，对不对？嗯，会。你说什么？会。对。以前会，现在少很多了。没有，以前现在还是一样的。And she says, no, that's not true. I said, in the Chinese culture, they always favor the males and slight the females. It's a Chinese culture. And Ru Qing, who's from that generation, the older generation, we won't say how old she is. She says, no. She says, not today anymore. I say, yes, today. It still is. Yes or no? Yes, India too. India too? Even today? Even today. Think about it. Today, India, If you have a daughter and she's going to marry, they fix the marriage. Yes. So they have to... Not fixed. Fixed is for animal. It's arranged marriage. It's arrangement. Well... Yeah, please. I don't want to come. I'm a precarious position already. Please don't make any worse for me. All right. Yes, arranged marriage. Yeah. And then I know some parents that have come to the United States because they went broke after having to pay the dowry. Oh yeah, the dowry. Yeah, absolutely. Yeah. Which is very expensive. It's a face thing. If you give your daughter away, you must give away the dowry and go bankrupt in the process. It's a face thing. You cannot avoid it. Otherwise, you lose your face. That's why in India, they still sometimes when they give birth to a girl, they suffocate her. They still do. In the older, like in the poor people, the poor families, they don't like daughters. They prefer boys. Because boys bring in dowries. Yeah. It's still the case right now in India. In the majority part of India, it's still the case. It's the tradition. Okay. 你说什么？你要说什么？我说他们把女儿看成是那个赔钱货。赔钱的，我嫁出去的时候要用很多钱，对，还要倒贴人家。对，可是这是在中国，就还是这个事情还有这个事情。现在不会的，现在只有你说，你老师给我说，还是在中国还是重男轻女。还是这个事情。So I ask her, in China right now, it's still the case where they favor males over females. I said, yes, it still is the case, but it's not as heavy as before. That's correct, that's true. Okay? We will never change. Okay? I don't care what you say, it will never change. Why? Why not? Please tell me, why not? You male side, come to my rescue. It's a natural order anyway. It's been advanced the theory that it's a natural order. Có người nói cái này là cái luật tạo hóa. Okay? Yes or no? Because I don't know if it makes sense to you or not. But there's something called yang and yin, okay? Yes, there's something called yang and yin. Có cái âm với cái dương.
Okay, what is the difference? Original is what happens, and I didn't do. I have nothing to do with this. I want to explain it to you. Okay, thầy chỉ giảng cái việc nghe thôi, chứ không phải thầy không có nhúng gì cái trong này hết đó. See, please don't shoot the messenger. Đừng có bắn cái người mà đưa tin cái nha. Okay. Originally, this is what I read. Control yourself, okay? Bình tĩnh lại nghe thầy nói nha. Originally, see all these women, they have this rebellious look. Okay, quý vị phụ nữ làm ơn bình tĩnh lại. Okay, please control your feelings. We are civilized society here. Okay. Originally, here's what happened in the what has happened. Originally, something called according to I Ching, theo cái kinh dịch đó, thì nói có một cái trước cái đầu nó có là cái thái cực. Originally, something called extreme polarity. Okay, extreme polarity. Tai Chi. It's called Tai Chi. Tai Chi chuyển. That's Tai Chi. The Tai Chi is a Tai Chi. That's Tai Chi. Tai Chi đó. Extreme polarity. Extreme polarity. Are we still on the same phase? And same page. Okay. And now Joseph is here. We talk about something he can understand. Okay. Tai Chi có cái đó là cái thái cực. Okay. From Tai Chi, you split into yin and yang. Từ cái thái cực đó, nó tách ra thành âm và dương. This is how yin and yang came about, from Tai Chi. You see that? See, you talked about, you Westerners keep on talking about yin and yang. You never ask where did yin and yang came from. It came from Tai Chi. Extreme polarity. Yeah, Anna says, wow, this guy is good. He has so many excuses. See, it's not our fault. Okay? So it's not our fault that we yin and you yang and you yin. Okay? So it's just the nature thing. Thành ra cái vị thầy mình có cái thái cực nó tách ra làm âm và dương. Okay, gọi là lưỡng nghi. So it's called the dual polarities. And from there you split into four. Từ đó chia ra 4 nữa. Một cái dương âm dương á, nó chia nó tách ra nữa. Okay? So each yin and yang split in 2. Okay? So now you have 4. And then they multiply again. They split in 2 again. You have 8. That's what they call the eight elements, the eight bát quái. Từ thái cực nó ra lượng nghi ra tứ tượng ra bát quái. You see, that's how it came about. And after that, it keeps on splitting. That's why you have all these mirror transformations. Rồi từ đó nó chuyển hóa, nó tách ra từ nữa, thành nó có vô lượng vô biên cái biến hóa của cái vũ trụ này. That's why this world here is infinite in terms of transformation. Cái thế giới này đó, quý vị không thể nào tưởng tượng được cái sự biến hóa của thế giới này. It's infinite. So for example, for those you who are scientifically inclined, they say that there's some number of species and so on. It's infinite number of species. Infinite. Okay? You keep on having more, splitting more and more. That's why you never get to the end of it, because you keep on making up, creating more. You see that? Thành cái cái thế giới nó tuyệt vời không? Là nó biến hóa, nó vô biên, vô tận. Tôi đồng ý. Okay? So that's so far so good. We are on the same page. We agree. Are we in agreement? Okay, let's go back to controversial side. Okay, mình hiểu cái ý đó, cái vấn đề đại sự đó, mình thấy rõ ràng như vậy. So within this big picture,
There's something called yin and yang. You still have the yin and the yang nature. Trong cái này vẫn còn cái ấm và cái dương. In so many different proportions. Thành âm dương á, trong nó hiện diện trong mọi vật á, với cái phần tử nó khác nhau. Có nhiều cái dương nhiều, âm nhiều. There are certain beings that are more yin and certain beings more yang, right? That's all there is to it. Chẳng có nhiều người nhiều dương hơn là âm, có nhiều người nhiều âm hơn là dương. So man happen to have more yang. Now Tex says, yeah, all right. Now he's talking. So that's why they're superior? Yeah. So that's why they're superior, they have more yang. Careful text. Control yourself. You should know when it's dangerous. Ok. Thành có người hỏi, vì vậy đó ông tự nghĩ là mình hơn người đàn bà. Thầy nói, quý vị cẩn thận, khoan trả lời cái đã. Mình suy nghĩ từ từ. Let's think about this before we answer. Okay, now, what is the nature of yang? What is the nature of yin? Dương là gì? Âm là gì? Please tell me. One is negative, one is positive. Which is negative? Now when I say the yang is positive and Yes, and what is positive again, Anna? Yin is positive. I can't hear you. Louder, please. In. yang is going to be positive. In, right? The yin is positive. Positive is yang, right? Thì có người hỏi về âm là gì? Thế có người trả lời nói là âm là cái trừ, còn dương là cái cộng. Okay? Right? What else? What else is yin and yang? What's the difference in yin and yang? Please tell me. What is yang? What is yin? Please tell me. What is yang? Give me one aspect of what is yang. It's talking about initiating force. Initiating force. What is yin? Yeah, see, Vicky is so opinionated. And you see, look at it. I never seen her so active, so animated in a lecture. Chưa bao giờ thấy cái bà này mà ngồi mà hung hăng như vậy ấy. What is yin? What this gentleman here, we not mention his name because he's a celebrity. You know, we're not going to destroy his image here to his fans. But yang, what he's talking about, yang is movement. Agree? Yang is movement. Dương là động, âm là tĩnh. Yin is stillness. Yeah. So it is Yang is the sun. Yin is the moon. Okay? No, not the ocean. The moon. But it seems that in all the cultures and societies, it seems that the Anna, submission honest to goodness, honestly. This is honest to God. This is what are written in the books, in all the Chinese books, Chinese culture. Okay, this is where it came from. Tai Chi, go yin and yang, and then so on and so on. This is from the books. I'm not making it up. Not yet. But that doesn't mean any kind of submission should be there for a moment to be submissive. We're not talking about submission. We're talking about the description of yin and yang. You decide for yourself. Okay? Now, xong mấy người này nhất định gài thầy mà, nhất định gài thầy để vào cái thế là sẽ kẹt, mà như đều đâu có dễ vậy. Những người nói là âm đó có nghĩa là phải phục tùng. Thầy nói mình đâu nói chuyện phục tùng, mình nói những cái đặc tính của âm với dương. Okay, we're not talking about submission. We're talking about characteristics as defined by the books. The text is getting bored. Okay, now it's a discussion to explore and deepen our understanding, okay, and drop our attachments. It's in discussion, my friend, that reveals your attachments.
It's not knowledge. It's pointing out where your attachments are. You see, some people are very opinionated. I don't know why. You see that? See, and they're on the same row as well. They, at times, they'll be demure and conforming, but as soon as you touch the sexist thing, they rebel. Okay? It shows a heavy attachment. Some attachment somewhere. Think about it. Isn't it interesting? Think about it. It's not knowledge. Because knowledge you can read in a book. Cái này là mình bàn luận để mình thấy cái gì, không phải để mình biết là cái phần phụ thuộc, cái phần quan trọng là bàn luận thấy mình chấp trước chỗ nào. This is why I spend a lot of time allowing you to ask questions and discussing things, because in the discussion you reveal your heavy attachment. Okay. Thành bởi vì mình bỏ rất nhiều thời giờ mình bàn luận để mình chấp vì lộ ra cái chấp trước của mình chỗ nào, cái thành kiến ở đâu. Your prejudices where your prejudices are. Okay, are we calm and normal? Can we continue? Okay. So, what is another feature of yang and yin? Yang, okay, yang is facing down. Yin is facing up. This is from the books. I didn't make this. Okay? Yang is protrusion. Yin is the other way. See? Yeah, the Chinese, they have it. That's where I read it from. Again, it's not my fault, Ginny, honest. Yes. That's right. Without it, it's no. It's not that's the nature of existence. There's always its complements. They complement each other. It's not about superior and inferior. It's about complementary. Well, that's what I thought. Except there it says superior. I would think it'd be complementary because both are needed. One cannot survive without the other. Come on. C'est la vie. I'm glad that Roberta is not here today. I'm glad she took a break today. What's the matter with you women? Can't you accept your roles? I'm kidding. Okay. Yeah. It's tough. It's tough. Text, you're not helping. You're showing your attachments too. Maybe I'm pointing out the insanity of it. Here's the thing. The complementary, okay, I agree with you. Superior to women, this is the old way of saying it. You should not say this anymore. This is politically incorrect nowadays. You don't say this, okay? You don't say superior to women. It's not very polite. It's not polite, not in polite company. I don't know where you came from. Just do it. Forget about it. Just do it? Chips fall where they may. It makes for very lonely people, Tex. Yeah. Okay. Here's the point. The point, I agree. The word superior is improper, okay? But this is from, remember, this is Confucius time. If I say men are whatever, not, I don't, this is the accurate translation from back then. This is how people look, okay? I'm not saying that that's my viewpoint or anyone here. Yeah, okay. Okay. So yeah, some people are very disappointed. Some people are bored, and so on. Okay, fine. Here's the point. The point here.
is that it's not so much superior and inferior. It's about, are you in accord with the nature of your nature? That's all. Okay, for example, does it make sense for us, men, to be soft and make the women stand in front of us? Because the role of yang is the protective and taking the beating, not the yin. The yin is not built to take a beating. You see that? Agree or disagree? The men, the muscles and the bone are designed to take a beating, to do the heavy physical work. The yin body is not designed for that. Okay? I'm not saying that the men who have yin bodies and women who have yang bodies. Okay? That's the nature of yang. It has nothing to do about men and women. You see that? We're talking about yin and yang, not about men and women yet. See that? And I notice how you're all jumping to men and women right away. I only started talking about yang and yin. You see that? Your attachments. See that? You jumped the gun. I'm innocent. Please don't shoot me. Okay? Thành quý vị thấy không? Thấy cái chấp trước quý vị không? Là nãy giờ tức cười hai bên, một bên là ngà, bên đàn ông á, cãi nhau chí chóe, nói đàn bà nhưng mà đàn ông như vậy. Thì họ quên rằng thầy chỉ nói về âm và dương thôi, chứ đâu có nói về đàn ông đàn bà đâu, mà họ lập tức nhảy về âm đàn ông đàn bà ngay lập tức. Thấy chấp trước cái nặng dễ sợ. Okay. So why is that? Is that there's some people who believe that men are so, women are so. Okay, there are certain roles, but it doesn't mean that it's absolute. Okay, it's better to utilize the nature of the yang, nature of the yin, and accord with it rather than go against it. That makes your life more difficult. Absolutely. That's all. Absolutely. That's all. It's not about superior, about inferior. You're wrong. You have the attitude that you're superior and you're inferior, you are wrong. Okay? If you have the attitude, even let's be real. If you have even have the attitude you disapprove of it, you're also wrong. If you have the attitude you approve of it, you also are wrong. I'm covering all the base, haven't I? Okay? You opinionate it. All we're saying is that there's a nature, okay? That if you recognize the nature, then you act accordingly. If you go against nature, then you make your life harder for yourself, that's all. Right. That's what I learned as I got older. You cannot change your nature. You cannot change from yin to yang. It's just too difficult, okay? Yes, it can be changed, but it's just too difficult. It's not the commonplace thing. Not everyone can do that, okay? So it's better to accord with the nature of things. That's all. Questions? Ai thắc mắc gì không? Anh thầy nói cái này là không phải để mà nói so sánh cái chuyện đàn ông với đàn bà, mà thầy chỉ nói ý chính đó, quan trọng là mình thuần với cái tính, mình thuần với sự kiện. Ok? Cái âm với dương nó khác nhau. Thì biết dùng cái âm theo cái dùng của cái âm, cái bản tính của âm thì nó thuần. Dùng cái dương theo bản tính của dương thì nó thuần. Nhưng còn đi ngược lại thì cuộc đời mình nó khó khăn hơn thôi. Ok? Nếu như cái người mà có tư tưởng là hơn thua, cái người đó chấp trước, cái người đó có thành kiến. Ok? Cái đó là sai lầm. Cái này mình nói về cái dùng, cái khéo léo của cái dùng, chứ không phải cái thành kiến. So again, let me emphasize for you. My point here is to recognize nature and accord with it instead of fighting it. That's all.
Ở đây quan trọng là mình nhận cái tính để mình thuận với nó. Yes? Excellent point. Thank you. There's some sort of cynicism somewhere that I have a hard time accepting this. Okay. Anyway, so far so good? Okay. That's very important. Important that a deeper reason you think about it is because of the yin and yang is the result of some causes before. Okay? Don't forget the big picture. You have yin, you have more yang because you have prior conditions with that. Okay? That's why now you're more yang dominant, now you're more yin dominant because of prior causes, prior conditions. You should not say, I'm the same as you. That's prejudices. I'm equal to you. That's prejudices. No such thing. Even among yang, they're not equal. Why should yin be equal to yang? Among the yin, you're not equal. Why do you demand you're equal to the yang? Doesn't make sense to me. Okay? Now Vicky is struggling. Okay, we change subject. Yeah, whatever. Questions, comments? I call King Tam. Yes, sir. And how does Buddhistic view explains about, like, since you're talking about gender, like gay and trans people, or all the other, the variables of gender? What do Buddhists think? Yeah. It's before the Buddha's time, so he didn't talk about it. So I don't know. Here's Ginny laughing again. It's about the nature. If your nature, and some men are more yin dominant, and some women are more yang dominant. Okay. But they have, some men are more yin dominant than yang, but they have a man's body. Okay, and those are the nature of transformation. You see, the more mere transformation in the world, it exists. That's the way it is. There's no need to say it's good or bad. It just is. Okay? Nên cái chuyện hỏi là đàn ông với ông hỏi là cái chuyện mà đổi tính đàn ông với đàn bà nó đổi cá tính nhau hoặc là đồng tính này nọ, thì nói cái đó là cái chuyện nó cái biến hóa của vũ trụ này nó có trong đó hết. Có nhiều người có thân đàn ông nhưng đều cái bản tính là đàn bà, có nhiều người cái thân đàn bà nhưng bản tính đàn ông. Đó là chuyện thông thường, nó không có gì phải lạ. It has always existed already throughout the ages. Okay, now it's more visible. Now it's more obvious. Okay, with the internet, that kind of thing. So that's nothing new at all. Okay, không có gì mà lạ hết đó. It has always been the case. Back then they deal with it differently. Okay, but the main point in Buddhism is that, from my perspective, we don't pass judgment. Okay, we are who we are. There's no need to pass judgment. Đối với cái Phật giáo là mình không cần phải kỳ thị, mình không cần phải phán đoán. Ai cũng là ai hết. Okay, we're all living beings. In Buddhism, we made a vow when we became Buddhists that we will vow to save all living beings. Cái người Phật tử khi mà họ quy với Tam Bảo, họ phát cái nguyện chúng sanh vô biên thệ nguyện độ. Mình không có phân biệt ai hết. We hope to be able to help everyone.
without any discrimination. So that's why in our cultivation process text, we learn to recognize our prejudices, because our prejudices precludes us from helping such people. You see that? That's part of our practice. Bởi vì quý vị thấy không? Trong Phật giáo khi mình tu, mình phải nhận ra cái thành kiến mình ở đâu. Cái thành kiến mình là nó cản trở mình giúp những hàng người đó. Dễ sợ không? Thành mình phải nhìn thành kiến. That's why we strive so hard to look at our prejudices and be more embracing. Okay? Any other questions? Yes, sir. But historically, the feminine has been so suppressed, Yes. And what do you think about the karma of that? Because, it is trying to find the balance. Since Okay. will it be more, to find that balance, will the feminine be more superior from now on, or is it going to be going this way? Well, it will be balanced right now. The balance being regained because now women are feeling they're superior to men. Correct? Yeah? David, many women now are thinking they're superior to men. Back then, the women think they're superior to men already. For example, Empress Wu Zetian, she says, men are inferior to me already. This we're talking about over 1,000 years ago. Vicky, believe it or not. There's an empress, Chinese empress called Wu Zetian. Đời trước có cái bà hoàng đế tên là Võ Tắc Thiên. Khinh đàn ông dễ sợ, nó đàn ông là đồ yếu, tôi mới là giỏi. She says, I'm the strong one. Men are so weak. They're inferior to me. Okay? She outsmarted them all, including monks. Yeah, cool? And she said, oh, you monks are inferior. Get out of here. Yeah. So you see, so is there a balance? You see, you're asking about on the surface, okay, I'm not going to be politically correct, because to me that's distasteful, okay, to say that there's oppression of women from men, okay? Yes, there is. That's a fact, okay? There's no denying some oppression, as well as oppression of the Vietnamese by the Chinese. Well, now the Chinese are feeling guilty. You see that? Yeah. When China invaded Vietnam, they oppressed the Vietnamese. Just like the Americans, when they went to California, they oppressed the Mexicans. You see that? It's a fact. There's no denying there's such a thing. Right? Historically, it's the case. It's well documented. Do we condone it? No. Of course we don't condone it. What do you think I am, Vicky? It's so pointless to be whining about all that now. It's just ridiculous. Moronic, stupid. Whine about the poor Mexicans. Text, it's okay. It's okay. It's okay. Tone down the rhetoric a little bit. Because there's more women here today than men. Okay, let's be careful. You have to recognize the situation. They were outvoters. Okay? It's a democratic country, like it or not. We go to vote, we're gonna lose. See, now she likes it. You see, they know the superior. Okay, so the situation will be reversed. Why? Because there's more women than men. They outvote us. They can't outvote us. Good thing they don't get along. Isn't it cool? Isn't it cool? You see, if you get along, you dominate the world. But you know you cannot get along. That's why we dominate you. Isn't it cool? Isn't it funny? Quý vị thấy không? Cái vì cái thang nó là đàn ông thua đàn bà, đàn ông ép bức đàn bà. Cái đó là cái sự kiện nó như vậy là tại vì
tại vì đàn bà cái mặc dù nhiều hơn đàn ông, như được cái đàn bà cái gì không có đồng ý, một tâm ý mà cứ cãi nhau chí chế thôi. Ok. Now Kim Deer is confusion. Where is the Vajra Sutra we explaining? Cái cô nói, ủa cái kinh ngừng chỗ nào, mình ngừng hồi nào vậy? This is Vajra Sutra. It's about attachments. Okay? Cái chấp trước, and these attachments are so deeply into woman, your psyche, that, you know, worldly people keep on telling me, I keep on hearing people, worldly people say that, why is there's oppression? I say, it's not only about men oppressing women, it's also the Vietnamese oppressing the, never mind, the Chinese oppressing the Vietnamese. Okay? You see that? Oppression exists in the world. Okay? It just is. You can blame people all you want. Okay? The Buddhists blame themselves. As I am oppressed because I used to oppress them. Now it's my consequences. I used to be oppressed. Now I oppress them. Okay? Questions? Yes, sir. Mà tự do, không bị cướp bóc hãm hiếp nhiều người phụ nữ, mà chiến tranh là thường đàn ông làm chủ, cho nên xã hội ở đó là thoải mái, là happy. Bây giờ ở Mỹ này thì nó hơi đi còn một chút, rồi pháp đàng hoàng thì nó hơi đi còn, mà vẫn bị từng bài giống như chị thấy là cái lương không bằng đàn ông, mà đàn ông có tiến lên mà mình nói là cái nghiệp thôi. Rồi thứ hai nữa là như ở Việt Nam nó có những cái làng mà đàn bà không có đàn ông, mà không có chồng luôn, đi qua làng khác kiếm chồng có con em vậy chứ không có đàn ông. Cho nên đây mình bàn vòng là gay hay là men, woman là chỉ cái nghiệp thôi, mà Đức Phật không có nói cái đó. Phật nói đây là khổ nè, mấy ông làm gì khổ nè, tập việc đạo luôn, làm gì hết khổ nè, cái cách này là hết khổ nè, mấy ông làm nó đừng hỏi. See that? Đó là cái phát trong sự thật rồi thì Đức Phật chỉ giải quyết cái đó thôi. Yeah. The thing about that we need to, it's very important for you to understand, is that the bottom line, this story here about yin and yang, men and women, oppression and non-oppression, is retribution, karmic retribution. Tất cả cái này đều là cái nghiệp báo của mình. Okay? It's called karmic retribution. All the transformation, the mirror transformation, are from the karma. Tất cả những cái biến hóa trong vũ trụ này từ cái luật nhân quả nó tạo ra, không chạy đâu được hết. It's not beyond that. Okay? So for you to attach to the marks of oppression or the marks of happiness, okay, you still don't understand the forces behind it. That's all. Thành cái vì mà chấp vào cái tướng của bị đè nén, cái tướng mà đè nén người khác, cái đó là cái gì vẫn chưa hiểu được cái nghiệp báo, cái lực của cái nghiệp báo, nó chạy thôi, chừng nữa thôi. It's all karmic consequences, including the 32 marks. Ngay cái 32 tướng nó cũng là cái nghiệp báo thôi. It's only karmic retribution. The 32 marks, only karmic retribution. Okay? Yes, sir. Well, are we going to study the 32 marks then? Is that part of this? Yes. Thank you for reminding us. Okay, moving on. Any questions?
Move on. Move on quickly, please. Before we change our mind. So, slide 17, tấm 717. Can one contemplate the Tathagata by the means of the 32 marks is a question. See, before the Buddha asked, can you see the Tathagata? Now it says contemplate. Cái phần này là nói, cái phần nói là muốn có thể quán, dùng 32 tướng mà quán được Như Lai được không? Cái phần trước của Kinh Kim Cang này là có thể dùng 32 tướng mà thấy Như Lai được không? Okay? So the key word here is to contemplate. Cái chữ quan trọng là chữ quán. Okay? You contemplate, meaning that meaning that you don't you use your mind to look, not your flesh eyes. Cái thấy là cái hai con mắt mà thấy, còn quán là dùng cái óc để mà thấy. So you see with your mind versus seeing with your flesh eyes. That's the difference. Phần trước của Kinh Kim Cang là nhìn, là cái người phàm phu để mà nhìn. When you are confused, you look with your flesh eyes. You say, oh, I'm a woman. Oh, I'm being oppressed by a man. That's the ordinary people thinking. They see with their eyes. The mark of a woman. The mark of a man. Okay? Whereas the Bodhisattvas, they don't do that. Cái người phàm phu là nhìn với hai con mắt, nói là tôi thấy người đàn bà, người đàn ông đang ăn hiếp người đàn bà. Cái đó là cái con mắt phàm phu, mà thấy cái kiện, cái sự kiện thôi, cái tướng thôi. You only see the marks. Okay? When you contemplate, quán là sao? You use your mind, okay, and go beyond the marks. Cái quán, cái tâm á, nó sẽ phải vượt qua cái tướng. Nó không bị chấp tướng. You cannot attach to the marks. The eyes attach to the mark. Con mắt đó, nhìn đó là chấp tướng. Mà cái tâm nhìn đó, when you use your mind to contemplate, okay, then you have a chance to not attach to the marks. Những cái tâm mà nhìn đó thì sẽ ít chấp tướng. Okay? Give an example. Hai cái khác nhau chỗ nào? Thầy cho quý vị cái ví dụ này. If you cultivate, khi quý vị tu, okay, you look at a person, facial expression, quý vị nhìn nó, nhìn một cái người, cái nét mặt người, you say, oh, this person likes me. Quý vị nói, cái người này thích tôi. Why? Because he smiles at me. Tại người đó đang cười, vui vẻ với tôi. He smiles and he's pleasant towards me. Therefore he likes me. Right? Correct? Because your eye says so. It says all these signals. It says he likes me. Con mắt quý vị thấy cái người đang cười, mình cử chỉ tăng nhẹ nhàng, vui vẻ, mình nói cái đó, cái tướng đó là cái tướng người vui, người thích mình. It's a mark of someone who likes me. But if you use your mind, if you cultivate, nếu quý vị tu, mà quý vị, let's say you meditate, and then this is what you should be doing. Nếu quý vị thiền, quý vị phải bắt đầu nhìn như vậy. You look at your eyes first. Quý vị nhìn với con mắt, you say, yes, he likes me. And then you close your eyes. And you look at your mind. Đó quý vị nhìn với cái tâm quý vị. Have you done that? Can people do that? You look at your mind with your eyes. The mind is your eyes. Your eyes mind. Okay? Either it confirms it or will contradict it. Rồi quý vị nhìn mắt rồi xong nhắm mắt mình lại, xong rồi nhìn với cái tâm của mình đó, thì cái tâm quý vị sẽ có con mắt khác, nó cho quý vị biết có đúng là sai. You know what? It turns out when you use this thing here in your brains, it's more accurate than your eyes. Người mà tu mà có hiểu đó, là nhìn với cái óc mình đó, nó rõ hơn, nó chính xác hơn là nhìn con mắt. Yes or no? You can fake the smile. You can fake the gesture, but you cannot fake your mind. Because if your mind doesn't like it, if he doesn't like you,
Most people don't know they're supposed to be disguising their mind. Okay? Quý vị thấy không? Cái tâm mới là quan trọng. Thành ra cái người mà có trí huệ, ta nhìn cái tâm, ta nhìn với mắt. That's why the wise ones, they look with their brain, their mind, not with their eyes. They listen with their mind, not with their ears. Họ nghe là nghe với cái tâm, chứ không nghe với cái lỗ tai. So far, so good. This is why you want to investigate the Vajra Sutra, because at first section is about ordinary people. They use their organs. The Bodhisattvas, they use their brains. They use their wisdom, their mind. Với quý vị thấy cái nghiên cứu kinh Kim Cang nó lợi gì đó, phần đầu nói là dùng cái giác quan để giảng về cái dùng của cái giác quan. Cái phần sau này là cái người Bồ Tát, những người có trí huệ chân chính đó, ta dùng cái trí, chứ ta không dùng cái nhãn quan. The people of wisdom use the wisdom, the mind of wisdom, to look at things, to listen to things, not the organs, sense organs. It's not the predominant forms of source of information. Why? Because these sense organs are limited. Tại sao vậy? Tại những cái giác quan chúng ta nó bị hạn chế. Nó chấp tướng mà nó bị hạn chế. The sense organs are limited and they are attached to marks. Questions? Okay? So far, so good? Okay. Now, it's important also to understand, okay? There is a correlation between the marks and the mind. The marks and the virtue. Cái phần này, this is what this section is about. Okay? This section it says, the reason that the Tathagata has 32 marks. Cái phần này nói là cái Như Lai có 32 tướng. Tại sao? Because he is the result of his virtuous deeds in the past. Thành ra cái phần này nó quan trọng. Tại sao? Nó là cái 32 tướng này là tại vì nó hiện ra là tại vì những cái hành động đạo đức của Đức Như Lai từ quá khứ, chứ không phải bây giờ. Okay? It's a culmination. It's the end result of an acts of goodness. Okay? So if you like the 32 marks, then nếu quý vị thích 32 tướng, tại sao? Why do you like 32 marks? Why do you like to look at a pretty face? Tại sao quý vị nhìn cái mặt đẹp mà thích? Why? They're marks of goodness. Ah, very good. Wow, impressive. It's kind of hard to tell from the way you talk. Never mind. But they are. Okay. Thầy hỏi cái vị, tại sao mình nhìn cái khuôn mặt đẹp mà mình thích? Okay. For hai lý do. Because of two reasons. Number one, it's nice to look at. Okay. It's nice proportion. It's pleasant. Mình nhìn cái mặt đẹp mình thích là tại vì nó đẹp. Right? We all have the same sense of beauty, don't we? You know, it has to be a certain balance, not to be, the nose cannot be too crooked, the eyebrows cannot be too thick, it cannot be one line, that kind of thing. Right? Cái đẹp á, nó có một cái ngôn ngữ quốc tế. Ai nhìn vào cái đẹp, tất cả mọi người trên thế gian nhìn cái đẹp, nó có cái tương tự với nhau. Of course, the Africans, their idea of beauty is a little bit different. This is the face is about longer and longer neck, that kind of thing. There's some variation, regional variation, okay? But the point here is that the notion of beauty is universal. Like how we like the Rembrandt, it's timeless as well, the Rembrandt, okay? Như mấy cái bức tranh mà cổ đó. Cách đây 2.000 năm nhìn vẫn thấy đẹp như thường. Tại vì cái đẹp đó nó cũng một cái tư tưởng như vậy. Okay, so it's pretty to look at, right? Number one, we like to look at it because it's pretty, it's pleasant. Okay,
makes you feel good. Number two, that good feeling actually comes from your liking of the goodness. Cái phần thứ nhì mà quý vị nhìn mà cái đẹp mà quý vị thích, có cái cảm giác sung sướng, thích thú là tại sao? Quý vị thiệt sự đó, quý vị thích thú cái thiền, cái tâm quý vị đó thích thú cái thiền. This is the secret behind it. The reason you like the pretty, the nice things, because the nice things is the end result of goodness. Goodness creates beauty, not evil. Evil cannot create beauty. That's why inherently you love goodness. It's your nature to love goodness. Nhưng quý vị thấy không? Cái ác nó không thể tạo cái đẹp được, mà cái thiền mới tạo được cái đẹp. Ok? Vì vậy, cái bản tính quý vị là thích cái đẹp, tại vì bản tính quý vị là thích cái thiền, cái bản tính cái bản tính chân chính quý vị rất thích cái thiền. Your inherent nature loves goodness. That's why you like beauty. Okay? So far so good? We agree on that. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay? And that's why the 32 marks